Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Trân, là kênh Trân xây dựng để chia sẻ và trao đổi với các bạn về các kỹ năng cần thiết trong công việc, có thể phần nào giúp cho các bạn mới đi làm vượt qua được những khó khăn lúc đầu, hoặc các bạn đã đi làm vài năm, cũng đã lên đến vị trí quản lý, nhưng lại gặp trở ngại trong quá trình phát triển bản thân hay team của mình. Trong T-Shape for Grow ngày hôm nay, chúng ta sẽ dành thời gian cho bản thân mình một chút để nhìn lại chúng ta đang đi làm vì điều gì. Với câu hỏi này, hiện giờ bạn đang nghĩ đến điều gì? Vì lương, phúc lợi, vì mong muốn phát triển bản thân, vì mong muốn được đóng góp, hay vì bất cứ điều gì khác? Năm 2019, Trân có dịp được tham dự khóa học Leaders Create Leaders, tạm dịch là lãnh đạo tạo ra lãnh đạo của thầy Warren. Trong khóa học này, Warren đã giới thiệu về 6 loại động lực hay còn gọi là motivations mà Trân cảm thấy hay và đầy đủ để mình có thể nhìn lại và hiểu chính bản thân mình. 6 loại động lực này chính là: 1. Tính an toàn, security. 2. Tính đa dạng, thay đổi, diversity, change. 3. Tầm quan trọng, significance. 4. Tính liên kết, connection. 5. Sự phát triển, growth. Và 6. Sự đóng góp, cống hiến, contribution. Ở hai động lực đầu tiên, tính an toàn và tính đa dạng, thay đổi, ví dụ chúng ta có thể nhìn thấy rất rõ là sẽ có rất nhiều người đi làm vì lương và các chế độ phúc lợi của công ty, là một trong những yếu tố giúp chúng ta quyết định làm ở công ty này hay nghĩ để chuyển qua một công ty khác với chế độ tốt hơn. Nhưng cũng có nhiều anh chị khi đã phát triển đến một cấp bậc nhất định trong một công ty lớn thì lại quyết định chọn ra mở công ty riêng. Và một trong những yếu tố thúc đẩy rất lớn lúc này đó là tính đa dạng, sự thay đổi. Kế đến là tầm quan trọng và tính liên kết. Tầm quan trọng là việc chúng ta muốn được người khác công nhận, nhìn nhận khả năng, kết quả công việc hay mức đóng góp thế nào, là việc mà người khác có nghe bạn nói, nhìn thấy việc bạn làm ra sao. Trong khi đó, tính liên kết là mong muốn được làm việc chung trong một tập thể, là một phần của teamwork. Cuối cùng là sự phát triển và sự đóng góp. Khi chúng ta mới bắt đầu, đa phần chúng ta đều muốn học hỏi, phát triển. Trong khi có những bạn động lực về sự đóng góp lại cao hơn. Ví dụ cho các công tác xã hội thì sẽ có xu hướng đến với những công việc có các hoạt động đóng góp cho xã hội nhiều hơn. Dù chúng ta nói đến có 6 loại động lực, điều đó không có nghĩa là chúng ta chỉ có duy nhất một động lực và động lực đó cũng chưa chắc theo một người cả đời. Chia sẻ từ cá nhân của bản thân mình, khi Trân mới bắt đầu đi làm, hai động lực lớn nhất đó chính là sự phát triển và tầm quan trọng. Dĩ nhiên mình sẽ muốn khi mình làm việc ở một công ty nào đó thì mình có thể học và phát triển cho bản thân, nhưng đồng thời những gì mình làm cũng sẽ được công nhận. Và điều này Trân tin cũng sẽ giống với rất nhiều bạn trong số chúng ta. Sau đó khi lên vị trí quản lý, tính liên kết lại trở thành động lực lớn nhất để kết nối các bạn trong team lại với nhau, đi kèm với sự phát triển của cá nhân và công nhận trong công việc. Đến khi Trân có con thì tính an toàn lại trở thành yếu tố quan trọng, đi kèm với những yếu tố trên. Và ở thời điểm hiện tại, khi đã có nhiều năm làm việc trong công ty đa quốc gia, Trân lại muốn đem những kinh nghiệm đã có chia sẻ lại cho các bạn trẻ thông qua các lớp đào tạo hay đơn giản là chia sẻ ngắn trong kênh YouTube của mình. Và đó chính là động lực thứ 6, sự đóng góp. Tuy nhiên, nếu nhìn lại cả chặng đường 16 năm đi làm, trải qua 2 công ty, Trân nhận ra rằng điều khiến Trân gắn bó lâu dài với công ty, ngoài môi trường làm việc, giá trị cốt lõi hay đồng nghiệp và team, thì động lực rất lớn mà Trân có được chính là tính đa dạng, sự thay đổi. Việc thăng tiến hay đảm nhiệm những vai trò khác nhau tạo cho mình những cơ hội được làm đa dạng công việc, từ việc quản lý team hay dự án, lên kế hoạch và thực thi chiến lược, tư vấn cho khách hàng, cho đến việc cải tiến quy trình. Nói đến đây, có bạn cũng sẽ hỏi rằng, vậy chúng ta biết động lực đi làm để làm gì? Đầu tiên, cho chính bản thân bạn sẽ giúp bạn xác định nơi mà mình làm việc hoặc sắp vào làm có giúp bạn đạt được động lực của mình hay không. Từ đó xác định được việc mình có nên gắn kết lâu dài với công ty hay cần có những tiêu chí để tìm một công ty phù hợp với mình hơn. Kế đến, dành cho các bạn quản lý team, các bạn có thể bắt đầu tìm hiểu về động lực đi làm của các bạn trong team mình. Từ đó, việc nói chuyện hay làm việc cũng sẽ dễ dàng và hiệu quả hơn. Ví dụ, những bạn có động lực là tầm quan trọng thì chúng ta cần công nhận những việc mà bạn làm tốt thông qua khen ngợi hay khen thưởng.
Những bạn có động lực là tính đa dạng thì cần thử thách bạn ở những công việc khác nhau hay ở những mức độ cao hơn, thay vì đòi hỏi các bạn chỉ làm việc mang tính rập khuôn, lặp đi lặp lại. Biết động lực của bản thân mình còn dễ, làm sao chúng ta có thể biết được động lực của team mình? Theo Trân, ngoài quan sát, việc đơn giản nhất là hãy hỏi team mình trong buổi nói chuyện riêng, catch up với từng bạn. Và nếu bạn chưa từng hỏi, hãy thử làm điều này trong catch up riêng với mỗi bạn trong team nhé. Trân hy vọng với 6 loại động lực này sẽ phần nào giúp các bạn có thể biết được lý do tại sao mà mình lại đi làm, cũng như là tìm hiểu được thêm về team của mình nếu bạn đang ở vị trí quản lý. Đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ cho người khác bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.